Triệu Lệ Dĩnh không thể kìm nén thêm được nữa, cô đã có 2 tuyên bố công khai trong vòng 3 tháng, không phải vì Thiệu Phong, mà là vì cô đã đảm nhận một trong những vai trò quan trọng nhất trong cuộc đời mình, người mẹ. Mặc dù đã ly hôn, cô vẫn dành thời gian để ở bên con trai khi cậu bé lớn lên, bất chấp lịch trình làm việc bận rộn, là người của công chúng. Mọi hành động của cô đều không tránh khỏi trở thành chủ đề săn đón của các tay săn ảnh. Khi những lời khuyên của cô liên tục bị các tay săn ảnh thách thức, cuối cùng cô đã mất bình tĩnh và không thể chịu đựng được nữa. Trong vòng 3 tháng, cô đã đưa ra 2 tuyên bố công khai, thể hiện cam kết mạnh mẽ của mình trong việc bảo vệ quyền riêng tư. Thực ra, điều này không phải dành cho bản thân Phùng Thiệu Phong, mà chỉ đơn giản là dành cho con người anh. Vào tháng 5 năm nay, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi vì tin đồn có quan hệ tình cảm với Triệu Đức Âm. Tuy nhiên, lời phản bác của cô quá gay gắt nên vấn đề này nhanh chóng chìm vào quên lãng. Vì cách nói chuyện thẳng thắn của cô, nhiều người cảm thấy cô không có chút lễ nghi nào và không phù hợp để cư xử như một người của công chúng. Nhưng nhiều người đã quên rằng cô từng có biệt danh là Triệu Tiểu Đao, có nghĩa là Triệu Tiểu Đao. Sự thẳng thắn của Triệu Lệ Dĩnh được coi là làn gió mới trong ngành giải trí và cô khá nổi tiếng vì điều đó. Vào năm 2011, cô mới bắt đầu được biết đến với bộ phim New Me Fair Princess và đã trở nên khá nổi tiếng. Vào thời điểm đó, Dương Mịch đã đạt được danh hiệu ngôi sao nữ hàng đầu với Tiên Hiệp Kỳ Hiệp 3 và Cung Đấu Kỳ Hiệp. Danh tiếng của cô rất nổi tiếng. Tuy nhiên, bất cứ khi nào có ai đó gọi cô là Dương Mịch, cô đều đăng bài trực tiếp để trả lời những người được gọi là fan Dương Mịch. Các bạn không biết thần tượng của mình trông như thế nào sao? Ai mắt to, rẽ ngôi giữa, đóng phim cổ trang đều giống Dương Mịch à? Mặc dù tuyên bố này nghe có vẻ đúng, nhưng với tư cách là một người của công chúng, tính cách quá thẳng thắn của cô đã thu hút rất nhiều người ghét. Điều này cũng khiến biệt danh Triệu Tiểu Đao, có nghĩa là Tiểu Giao Triệu của bà trở thành cái tên quen thuộc và ăn sâu vào tâm trí mọi người. Sau đó, cô cũng bắt đầu suy ngẫm về hành vi bốc đồng và trẻ con của mình. Cô cũng nhấn mạnh rằng không hề có bất hòa giữa cô và Dương Mịch. Hồi đó, tôi khá thẳng thắn và nói năng khá cộc lốc. Tuy nhiên, khi được hỏi liệu cô có làm điều tương tự nếu có thể quay ngược thời gian không, có lẽ cô sẽ trả lời là có, bởi vì cô ấy phân biệt rõ ràng giữa đúng và sai, đen và trắng. Nói cách khác, sai là sai, đúng là đúng, nếu cô ấy không vui, cô ấy sẽ nói ra ngay lập tức. Đúng như lời ông chủ yêu nói, cô bé này không phải là loại con gái đáng thương, ngược lại tính tình của cô bé khá nóng nảy. Sau này, khi các vai diễn Tiểu Cốt, Lục Trấn và Sở Kiều ngày càng được yêu thích, tính cách thẳng thắn của cô vẫn không thay đổi. Sau khi hợp tác với Trương Hàn trong Ông Chủ và Tôi, một phóng viên hỏi anh có cân nhắc đến một cô gái như Sam Sam không? Anh không chút do dự nói rằng có, nhưng đối với Triệu Lệ Dĩnh, anh sẽ không cân nhắc. Ngay sau đó, Triệu Lệ Dĩnh phản bác, nói rằng cô không thể nào thích Trương Hàn giống như thích một ông chủ lớn, bởi vì Trương Hán không thể chịu đựng được một cô gái như tôi, một cô gái có chính kiến và ý tưởng riêng. Tính cách sắc sảo của Triệu Lệ Dĩnh vẫn không thay đổi ngay cả sau khi cô kết hôn và sinh con. Cô tham gia dàn diễn viên của nhà hàng Trung Hoa không lâu sau khi sinh con. Ngay cả khi đối mặt với một CEO độc đoán như Huỳnh Hiểu Minh, cô vẫn thẳng thắn như mọi khi. Khi Huỳnh Hiểu Minh đề cập rằng anh cảm thấy không thoải mái nếu không mua đồ giao hàng nhanh trong vòng một ngày khi đang ở trường quay, cô lập tức trả lời, như vậy không phải hơi điên rồ sao? Câu nói này ngay lập tức khiến mọi người bật cười. Triệu Lệ Dĩnh có tính cách thẳng thắn, điều này không tránh khỏi việc cô đã nhận phải một số lời chỉ trích khi mới bước chân vào ngành giải trí. Khi đã khẳng định được vị thế của mình trong ngành giải trí, tính cách thẳng thắn của Triệu Lệ Dĩnh dần trở thành một trong những đặc điểm nổi bật của cô. Khi một phóng viên đề cập rằng mọi người đều ghen tị với cô vì được làm việc với những nam minh tinh nổi tiếng như Lâm Canh Tân và Hoắc Kiến Hoa, Triệu Lệ Dĩnh đã thẳng thắn tuyên bố họ hẳn phải ghen tị khi tôi được làm việc cùng họ. Lúc này, Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện hoàn hảo khí chất mạnh mẽ của nữ chính, khiến người xem hoàn toàn bị thuyết phục. Sau khi đảm nhận vai trò của một người mẹ, cô đã trực tiếp bác bỏ tuyên bố của người dẫn chương trình rằng giặt quần áo là công việc của một người mẹ. Bạn làm ơn giúp mẹ tôi bớt chút công sức được không? Mẹ tôi không thể tự giặt được sao? Tính cách của cô ấy chưa bao giờ độc ác, cô ấy chỉ đơn giản là duy trì ý thức công lý và ý thức đúng sai của mình. Tuy nhiên, ngay cả một người sắc sảo như Triệu Lệ Dĩnh cũng phải dịu giọng ngay khi đối mặt với cánh paparazzi lén chụp ảnh con mình. Vai trò làm mẹ đã thay đổi hoàn toàn Triệu Lệ Dĩnh. Mặc dù thỉnh thoảng vẫn thể hiện tính cách của Triệu Tiểu Đao, nhưng mỗi khi nói về con mình, cô lại trở nên dịu dàng lạ thường. Kể từ khi đấu tranh lại mối quan hệ với Triệu Đức Ân vào tháng 5, cô đã chậm lại, dành nhiều thời gian hơn cho con cái và gia đình, và công việc của cô đã trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Nhưng vào tháng 9, một ngày nọ, cô ấy đưa con ra ngoài và các tay săn ảnh đã chụp được những bức ảnh rất rõ về con. Mặc dù paparazzi đã làm mờ khuôn mặt của đứa trẻ, nhưng với tư cách là một người mẹ, Triệu Lệ Dĩnh vẫn cảm thấy mình chưa bảo vệ con tốt. Vì vậy, ấy
người thường khá thẳng thắn, đã sử dụng từ yêu cầu tha thiết. Lần này, điều này khá bất thường, bà chân thành hy vọng các phóng viên sẽ không chĩa máy ảnh vào trẻ vị thành niên. Tuy nhiên, đối với các tay săn ảnh, việc theo dõi mọi hành động của người nổi tiếng thực chất là cách chính để họ thu hút sự chú ý và trở nên nổi tiếng, cho nên yêu cầu của Triệu Lệ Dĩnh về cơ bản chỉ như lời thì thầm trong gió, không ai coi trọng cả. Vào tháng 11, khi cô đưa con đến một nhà hát thiếu nhi, cô đã bị giới truyền thông bí mật theo dõi và chụp ảnh. Lần này, cô không thể kiềm chế được nữa và một lần nữa thông qua tên hãng phim để cầu xin các phóng viên truyền thông. Cô chân thành hy vọng mọi người sẽ ngừng lan truyền những tin nhắn này và ngừng tiết lộ thông tin cá nhân của cô. Tôi đã đăng 2 bài viết liên tiếp, không phải vì những tin đồn về mối quan hệ này, cũng không phải vì lợi ích của riêng tôi. Thực ra, tất cả những điều này không phải vì những lời đồn đại hay vì bản thân ông, mà là vì đứa con trai đang được ông nâng niu trong lòng bàn tay. Trong 6 tháng qua, ngoài việc tham dự các sự kiện của thương hiệu, Triệu Lệ Dĩnh về cơ bản không xuất hiện nhiều trước công chúng. Để biết về lịch trình của cô ấy, bạn phải hoàn toàn dựa vào những thông tin rò rỉ của các tay săn ảnh này. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh thực sự không thể chịu đựng được sự xâm phạm quyền riêng tư này. Trong vòng chưa đầy 3 tháng, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra 2 tuyên bố công khai, những lời yêu cầu nhẹ nhàng nhưng ngày càng cứng rắn. Đằng sau những tuyên bố này là vô số nỗ lực của cô nhằm bảo vệ quyền riêng tư của con mình. Với cô, danh tiếng, tiền bạc và những vụ bê bối trong ngành giải trí đều không liên quan, nhưng quyền riêng tư về sự phát triển của con mình là giới hạn tuyệt đối không thể vượt qua. Trong lòng Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong không chỉ là cha của con cô, anh chỉ là một người qua đường trong cuộc đời cô. Tuy nhiên, người duy nhất mà bà thực sự quan tâm là con trai mình, đứa con mà bà đã mang thai trong 10 tháng và là người bạn đồng hành thân thiết nhất của bà. Khi được hỏi liệu quần áo của con trai bà ấm hơn hay vải cashmere ấm hơn, bà trả lời không chút do dự, chúng không thể so sánh được. Trong mắt cô, việc dành thời gian cho gia đình và chứng kiến con cái lớn lên không phải là điều có thể thực hiện chỉ bằng cách nói về nó. Đó là lý do vì sao cô quyết định tạm dừng công việc trong một thời gian dài như vậy trong năm nay. Bà hiếm khi khắt khe với con cái như với chính mình. Cô hy vọng con trai mình có thể lớn lên một cách vui vẻ và khỏe mạnh. Hãy làm bất cứ điều gì bạn muốn, làm bất cứ điều gì bạn thích. Cô ấy sẽ làm mọi thứ trong khả năng của mình để tạo ra một tương lai mà con cô ấy mơ ước. Cuộc sống lý tưởng của Triệu Lệ Dĩnh là ngồi ở một quầy hàng nhỏ, uống cà phê và đợi con đi học về. Mong muốn có vẻ bình thường này đã trở thành một thứ xa xỉ đối với cô, người đang là tâm điểm chú ý. Mỗi lần ống kính máy ảnh của paparazzi phá vỡ sự bình yên của cô không còn lựa chọn nào khác ngoài việc từ bỏ khao khát một cuộc sống bình thường. Họ lại cầm vũ khí của mình lên để che chở và bảo vệ cho con cái. Triệu Lệ Dĩnh của ngày hôm nay không còn là Triệu Tiểu Đao chỉ biết đâm tim nữa. Cô là một diễn viên, một ngôi sao hàng đầu và là một người mẹ bình thường. 2 lần bà cố gắng nói không liên quan đến bất kỳ mối hận thù nào, chúng chỉ đơn giản là để bảo vệ mong muốn trong sáng nhất của một người mẹ. Hãy để trẻ em lớn lên vui vẻ và khỏe mạnh trong môi trường không có sự can thiệp của máy ảnh. Trong ngành công nghiệp giải trí, nơi giao thông là quan trọng nhất, cuộc sống riêng tư của những người nổi tiếng thường xuyên bị phóng đại và phô bày. Ngay cả những người nổi tiếng nhất cũng xứng đáng có không gian riêng tư, đặc biệt là trẻ vị thành niên, những người không nên bị làm phiền quá mức khi nuôi dạy. Triệu Lệ Dĩnh đã lên tiếng 2 lần, không chỉ thể hiện sự phản kháng kiên quyết của một người mẹ mà còn vạch trần tình trạng quay lén trẻ vị thành niên, hỗn loạn trong ngành giải trí, khiến mọi người đều thấy rõ, con cái của người nổi tiếng không nên bị lợi dụng để thu hút sự chú ý. Dù muốn tạo tiếng vang đến đâu, họ cũng phải tuân thủ nguyên tắc cơ bản là không làm ảnh hưởng đến sự phát triển bình thường của trẻ.